Hello mọi người, chào mừng các bạn đã đến với video của mình. Đây có lẽ là video đầu tiên mà mình ngồi nói về thiết bị của mình. Và nhân vật chính ngày hôm nay đó chính là chiếc Nikon Z50 Mark II này đây. Và tất nhiên là những gì các bạn được xem ở đầu video là được quay bằng chiếc Nikon này nè. Và tại sao lại là Nikon? Mình đã từng sử dụng qua Fujifilm, Sony và lần này là mình muốn trải nghiệm về Nikon. Nên là mình đã chọn chiếc Nikon Z50 Mark II này, chiếc máy crop mới nhất của nhà Nikon. Bên trong hộp đáng là sẽ kèm một lens kit, nhưng mà vì mình đã có lens rồi cho nên mình không có lấy kit nữa. Ở máy Nikon mà cái điều mà mình cảm thấy đáng tiếc có lẽ là cái thanh đo sáng nha, nó không có ở chế độ quay phim. Tức là khi mình chuyển sang chế độ quay phim nha, thì mình không có cái thanh đo sáng đó và mình phải dùng histogram để mình canh sáng. Và thật sự là một cái người gọi là không chuyên nghiệp như mình á, mình cảm giác nó khó. Mình thích kiểu đo sáng như thế này hơn, mình thì cảm giác nó sẽ dễ dàng hơn. Hoặc là có thể là do những dòng máy khác, những cái dòng mình đã từng dùng á, mình đã đo theo kiểu cộng 0, cộng 1, cộng 2 rồi đó, quen rồi. Cho nên là khi mà sử dụng con Nikon á, khi mà mình quay phim, tại mình quay nhiều, tới thiệt là mình quay nhiều hơn mình chụp, cho nên là lúc mà quay á, nó không có cái đó, mình cảm giác nó thật là khó khăn trong việc quay. Thứ mà mình thích nhất ở chiếc máy này đó chính là khả năng giả lập màu của nó. Ôi, ký ức Fujifilm ùa về. Ngoài những cái bộ màu có sẵn trên máy ra thì mình còn có thể sử dụng Nikon Image Cloud để mình lấy những cái bộ màu mà những cái nhiếp ảnh gia khác họ chia sẻ. Mình còn có thể tự làm một bộ màu riêng cho mình nữa đó nha. Chiếc máy này thì không có chống rung bên trong thân máy, cho nên là khi quay handheld thì rung là chuyện bình thường. Còn giờ thì mình thử thêm chống rung bằng phần mềm nha. Nói chung là phần mềm vẫn cứu được trong những trường hợp đơn giản như thế này. Chiếc Nikon này thì nó có cái subject tracking này nè. Thế là mình đã đem ra mình so sánh thử với lại cái tracking ở trên chiếc Sony A6700 của mình. Đương nhiên rồi, Sony mình cảm giác nó vẫn chính xác hơn rất là nhiều. Ủa alo, sao nó mép tí nào vậy ta? Có vẻ như là nó vẫn thiên về chụp hơn, cho nên là những cái mà liên quan tới quay mình cảm thấy nó hơi bất tiện. Ví dụ như cái việc chỉnh ISO ở trên chiếc Nikon này nè, mình thấy khi mà chỉnh á, mình sẽ giữ cái nút ISO ở đây, sau đó mình sẽ vặn cái vòng này nè, đó, để mình điều chỉnh ISO. Thì cái điều mà giữ cái nút này và vặn á, cảm thấy hơi bất tiện nếu như mà mình đang gắn trên gimbal nha. Mà cái này mình mới biết thêm, chứ bữa thì lúc mà gắn gimbal mình phải giữ nút ISO mình vặn thiệt, chứ mình chưa biết cái vụ mà nó có hệ cảm ứng. Mình vẫn có thể chỉnh đây. Ở trên chiếc Sony A6700 của mình á, mình có 3 vòng vặn, cho nên là mình cảm thấy chỉnh thông số nó dễ hơn. Hoặc có thể do mình sử dụng Sony mình quen rồi, cho nên là khi qua đây mình thấy hơi bất tiện cái vụ mà chỉnh ISO. Trường hợp nếu mình đang quay, máy sập nguồn, hết pin thì sao? Thì file vẫn được lưu nha. Mình đã dùng thử pin KNF để test trên con máy này rồi và file vẫn còn. Mình cũng mất một ít thời gian để làm quen với cái menu mới của Nikon. Thì mình thấy nó cũng dễ sử dụng đó, nhưng mà đưa cho ý thì ý kêu khó sử dụng mấy bạn ạ. Cái tại ý quen với Sony rồi. Thật ra mình cũng quen với Sony rồi cơ, nhưng mà mình cảm giác là nó dễ mò hơn. Anh mua con này cho em đúng không? Ừ. Anh mua cho em chụp chơi thôi đúng không? Ừ. Em đem về em chụp con Ki nữa đó. Ừ. Nói chung là
Em cả cảm giác cái dáng của Nikon nó cứ đồ sộ sao á. Thì nó có nhỏ nhỏ nhưng mà nó vẫn nó đồ sộ. Và đó là một vài chia sẻ của tụi mình về chiếc Nikon Z50 Mark II á. Các bạn thấy sao về video này? Nếu có bất kỳ góp ý hay câu hỏi nào về video của mình thì cứ bình luận bên dưới nhé. Cảm ơn đã xem video của mình. Bye!